Trước Trường Giang, nhiều sao nam cũng vướng scandal tình ái, nhưng không phải ai cũng bị chỉ trích nặng nề. Hiện tại, tình cảm ồn ào của nam em và Trường Giang có thể nói là chủ đề được nhận nhiều sự quan tâm nhất của công chúng. Dư luận có lẽ sẽ mãi chỉ nghe được câu chuyện từ phía nam em nếu như Trường Giang không quyết định lên tiếng cách đây không lâu. Những tưởng chàng hề sức khỏe sẽ có câu trả lời thích đáng cho người hâm mộ sau một tháng im lặng, thì ngược lại, danh hài phát ngôn có phần nặng nề như khẳng định đầu óc nam em có gì đó không bình thường, hay cho rằng bản thân đang bị lôi kéo vào chiêu trò PR của cô, thậm chí còn gửi lời đe dọa đến nam em. Nếu như trước đó, Trường Giang được nhiều khán giả bênh vực khi nam em đột ngột phơi bày chuyện quá khứ, thì hiện tại, phần đông công chúng lại dành những lời lẽ chỉ trích nhắm tới anh. Trường Giang không đáng mặt đàn ông mà nói về người đàn bà hết mực yêu mình như thế là hèn hạ kinh khủng. Giữa thời điểm nhạy cảm, phát ngôn của Trường Giang đã thực sự gây bão và là nguyên nhân chính khiến cho danh hài phải hứng chịu mũi rìu dư luận như vậy. Giữa showbiz Việt nổi tiếng thị phi, việc scandal tình ái thì thoảng xảy ra không còn là chuyện quá lạ lẫm với công chúng. Thậm chí trong quá khứ, từng có nhiều vụ lùm xùm gây chấn động và nhận được nhiều sự quan tâm hơn Trường Giang nam em. Năm 2011, dư luận xôn xao khi Thanh Thảo công khai từng có quan hệ tình cảm trên mức bạn bè với Bình Minh trên mặt báo. Trước đó, tin đồn cả hai hẹn hò từng râm ran suốt năm 2010. Thời điểm này, cuộc sống hôn nhân hạnh phúc và êm đềm của Bình Minh và bà xã Anh Thơ rất được công chúng ngưỡng mộ. Chính vì thế, cả Bình Minh lẫn Thanh Thảo phải nhận vô số lời chê bai lẫn chửi rủa. Một trong những ồn ào tình cảm khác cũng nhận được nhiều sự quan tâm của công chúng là lùm xùm giữa Bảo Thanh và Việt Anh vào tháng 6 2017, giống như vụ việc của Bình Minh và Trường Giang. Nghi vấn Bảo Thanh thả thính Việt Anh bắt nguồn từ chia sẻ đầy bức xúc của một phái nữ trong cuộc. Cụ thể, trên Facebook cá nhân, Hương Trần, bà xã nam diễn viên người phán xử ẩn ý cho biết, có một người phụ nữ đã có gia đình nhưng vẫn gạ gẫm Việt Anh. Sau đó, trên mạng xã hội bất ngờ rò rỉ tin nhắn với nội dung ong bướm gửi tới Việt Anh. Lần sau số điện thoại, nhiều người cho rằng đây là Bảo Thanh. Giữa thời điểm Bảo Thanh và Việt Anh đang rất được nhiều người hâm mộ yêu thích khi tham gia vào các bộ phim truyền hình đình đám, vụ việc nhanh chóng trở thành tâm điểm dư luận. Ngoài ra còn có những câu chuyện như là Lâm Vĩnh Hải, Lý Phương Châu và Linh Chi. Chuyện giữa Lâm Vĩnh Hải, Lý Phương Châu được nhiều người yêu mến ủng hộ bởi cả hai đồng hành cùng nhau từ những ngày Lâm Vĩnh Hải còn chưa nổi tiếng. Chính vì thế, khi Phương Châu tuyên bố đã ly hôn vì kẻ thứ ba Linh Chi, công chúng không khỏi ngỡ ngàng. Trên đây chỉ là 3 trong số rất nhiều vụ lùm xùm tình cảm trên showbiz Việt. Và trong mỗi vụ việc như vậy, dư luận tất nhiên không buông tha cho người mà họ cảm thấy là có lỗi. Sau khi Trường Giang lên tiếng, hầu hết khán giả thay đổi thái độ và quay lưng lại với nam danh hài. Trường Giang chịu chỉ trích gay gắt vì những lời mà anh nói ra, dù rằng mục đích là bảo vệ Nhã Phương hay chẳng nữa. Đây cũng là điều khiến danh hài rơi vào tình huống vô cùng khác biệt với những sao nam khác đã từng vướng phải tin đồn tình cảm. 2 lần đứng giữa tâm bão dư luận, nhưng Bình Minh nhanh chóng được công chúng tha thứ. Tha thứ ở đây không phải công chúng chấp nhận chuyện ngoại tình, mà bởi cách xử lý của người trong cuộc khiến dân tình cảm thấy không muốn bàn tán nữa. Sau một thời gian im lặng, Bình Minh mới lên tiếng về lùm xùm với Thanh Thảo. Anh đã ngắn gọn, không dài dòng và bày tỏ bản thân may mắn khi có được bà xã làm hậu phương vững chắc. Tương tự với ồn ào tiếp theo liên quan đến Trương Quỳnh Anh, Bình Minh chỉ nói một lần duy nhất, khẳng định cuộc sống hiện tại hoàn toàn bình thường để ngầm ám chỉ hôn nhân với bà xã vẫn hạnh phúc. Nếu như Bình Minh đáp trả ưng ý thì Việt Anh lại chẳng ngần ngại bênh vực vợ trước áp lực dư luận. Bởi sau khi bà xã Việt Anh chia sẻ chuyện chồng bị gạ gẫm trên mạng xã hội, không ít người cho rằng cô khá dại dột khi cái gì cũng công khai và không biết giữ hình ảnh cho chồng. Bất chấp bản thân đang nhận không ít soi mói, nghi vấn tình cảm, nam diễn viên lên tiếng, bớt tào lao đi nhé mọi người, tại sao lại xúm vào đôi co với một người vừa đẻ xong và đang cho con bú? Bạn nào cần làm rõ vấn đề gì thì cứ hỏi thẳng tôi nhé, sự việc không có gì thì hãy tôn trọng Facebook của vợ tôi. Lâm Vĩnh Hải thì thể hiện sự dám làm dám chịu. Nam Vũ Công thừa nhận yêu Linh Chi sau khi ly hôn và mối quan hệ này hoàn toàn nghiêm túc. Lâm Vĩnh Hải nhất chỉ im lặng như một cách tôn trọng cả người cũ lẫn người mới. Thậm chí vào thời điểm Lâm Vĩnh Hải được lợi nhất khi Phương Châu vướng nghi án ngoại tình với Hiền Sến lúc chưa ly hôn, anh cũng giữ thái độ bình tĩnh và không lên tiếng. Câu chuyện của Trường Giang và nam em, ai đúng ai sai, người trong cuộc mới hiểu rõ nhất. Việc Trường Giang lên tiếng với thái độ có phần bức xúc sau hàng loạt những hành động và chia sẻ ẩn ý của nam em cũng có lẽ là điều thông cảm. Thế nhưng, việc danh hài phủ phàng với một cô gái mà bản thân khẳng định từng thích để bảo vệ cô gái còn lại không phải là cách xử lý thỏa đáng. Vì đúng như Trường Giang từng thừa nhận, anh có sai và nếu không phải cũng vì anh. Nam em đã không có sự hiểu lầm tình yêu như hiện tại. Sau cùng, nếu Trường Giang đã không biết cách xử lý một cách chu toàn thì đừng nên lên tiếng để rồi tạo thêm áp lực cho cả hai cô gái phải thêm đau khổ.